Kiki. Đó là một phù thủy độc ác và sẽ phá hủy thế giới này. Hay à, bắn sao tấn công. Ta sẽ hủy diệt thế giới này. Bạn nhỏ, hãy đi tìm những sinh vật thần thoại với chiến binh thần bí này. Nếu bạn thu thập được 5 viên ngọc sức mạnh, bạn có thể đánh bại mụ phù thủy và lập lại hòa bình trên trái đất. Hãy chọn một nhân vật để trở thành. Tôi là chiến binh dũng cảm Kiki. Chúng ta hãy cùng đi tìm viên ngọc sức mạnh và bắt đầu cuộc phiêu lưu này. Hãy chọn một bộ quần áo thật ngầu. Hãy chọn theo ý thích. Sức mạnh được không? Tôi thực sự muốn giúp bạn, nhưng mụ phù thủy đã phủ phép lên viên ngọc sức mạnh của tôi. Bạn có thể mang cho tôi những bông hoa cầu vồng để hóa giải phép thuật được không? Tốt rồi, giờ tôi đi tìm những bông hoa cầu vồng. Con đường này đã bị mụ phù thủy phá hủy. Hãy giúp chiến binh Kiki sửa lại con đường. Hãy nhìn kìa, những bông hoa cầu vồng đang ở phía trước. Sau khi con đường được sửa xong, chúng ta có thể băng qua. Tôi phải có đủ những viên ngọc để đánh bại mụ phù thủy. Cầu vồng đang ở phía trước. Sau khi con đường được sửa xong, chúng ta có thể băng qua. Đang ở phía trước. Sau khi con đường được sửa xong, chúng ta có thể băng qua. Tôi phải có đủ những viên ngọc để đánh bại mụ phù thủy. Hãy nhìn kìa, những bông hoa cầu vồng đang ở phía trước. Sau khi con đường được sửa xong, chúng ta có thể băng qua.
sức mạnh này là món quà dành cho bạn. Wow, tôi đã lấy được viên ngọc rừng. Bạn đã giành được viên ngọc sức mạnh đầu tiên. Hãy tiếp tục chuyến phiêu lưu. Chiến thắng đang ở trong tầm tay. Wow, bạn có thật nhiều sao? Hãy đi mua vài bộ quần áo mới. Wow, bộ quần áo. Bạn có thể giúp tôi sửa lại con đường được không? Hãy chọn một nhân vật để trở thành. Tôi là chiến binh dũng cảm Kiki. Chúng ta hãy cùng đi tìm viên ngọc sức mạnh và bắt đầu cuộc phiêu lưu này. Wow, bạn có thật nhiều sao? Hãy đi mua vài bộ quần áo mới. Wow, bộ quần áo của bạn mới sắm trông thật tuyệt. Wow, bộ quần áo của bạn thực sự là một chiến binh dũng cảm. Xin chào thần biển, tôi cần sự trợ giúp của viên ngọc sức mạnh để đánh bại mụ phù thủy. Ngài có thể cho tôi mượn viên ngọc được không? Tôi thực sự muốn giúp bạn, nhưng mụ phù thủy đã phủ phép lên viên ngọc sức mạnh của tôi. Bạn có thể mang cho tôi những trái cây cầu vồng để hóa giải phép thuật được không? Tất nhiên, hãy tin ở tôi sẽ tìm thấy trái cây cầu vồng cho ngài. Hãy nhớ, gỗ có thể nổi trên mặt nước. Đó là trái cây cầu vồng. Tôi phải tìm cách vượt qua. Tôi phải có đủ những viên ngọc để đánh bại mụ phù thủy. Đó là trái cây cầu vồng. Tôi phải tìm cách vượt qua. Nó ở quá cao, làm sao chúng ta có thể trèo lên đó?
sửa lại con đường được không? Bạn có thể giúp tôi sửa lại con đường được không? Đó là trái cây cầu vồng. Tôi phải tìm cách vượt qua. Đó là trái cây cầu vồng. Tôi phải tìm cách vượt qua. À, nguy hiểm quá. Tôi suýt ngã xuống. Tôi phải có đủ những viên ngọc để đánh bại mụ phù thủy. Tôi phải có đủ những viên ngọc để đánh bại mụ phù thủy. Đó là trái cây cầu vồng. Tôi phải tìm cách vượt qua. Đó là trái cây cầu vồng. Tôi phải tìm cách vượt qua. Thần điện ơi, tôi đã tìm thấy tất cả 8 trái cây cầu vồng. Cảm ơn bạn đã mang cho tôi những trái cây mọc cầu vồng. Viên ngọc sức mạnh này là món quà dành cho bạn. Wow, ngọc biển. Tôi đã lấy được nó rồi. Thật tuyệt vời. Bây giờ bạn đã có 2 viên ngọc. Bạn đang tiến gần hơn đến mục tiêu.
muốn giúp bạn, nhưng mụ phù thủy đã phù phép lên viên ngọc sức mạnh của tôi. Bạn có thể mang cho tôi những chiếc lông chim để hóa giải phép thuật được không? Tất nhiên, tôi có thể giúp ngài tìm những chiếc lông chim. Biết rồi nó tháo nó chỉnh làm sao đó, tại vì nó dính cái tháo với cái này. Hãy tới và phiêu lưu cùng tôi. Lửa sẽ làm tan băng, bạn không thể đặt ở đây. Chim phượng hoàng lửa. Tôi phải có đủ những viên ngọc để đánh bại mụ phù thủy. Chim phượng hoàng lửa. Hãy nhìn kìa, kia là lông chim phượng hoàng lửa. Giúp tôi sửa lại con đường được không? Hãy nhìn kìa, kia là lông chim phượng hoàng lửa. Chim phượng hoàng lửa.
mang cho tôi những chiếc lông chim. Viên ngọc sức mạnh này là món quà dành cho bạn. Wow, tôi đã lấy được viên ngọc lửa. Tôi thực sự muốn giúp bạn, nhưng mụ phù thủy đã phù phép lên viên ngọc sức mạnh của tôi. Bạn có thể mang cho tôi những viên pha lê cầu vồng để hóa giải phép thuật được không? Tất nhiên, hãy tin ở tôi sẽ tìm thấy những viên pha lê cầu vồng cho ngài. Lò xo có thể giúp bạn bật nhảy lên. Ha, hãy xem tôi bay lượn trên bầu trời này. Viên pha lê cầu vồng đang ở phía trước, tôi phải lấy nó. Hãy xem tôi bay lượn trên bầu trời này. Tôi phải có đủ những viên ngọc để đánh bại mụ phù thủy. Hãy xem tôi bay. Nguy hiểm quá, tôi suýt ngã xuống. Hãy xem tôi bay lượn trên bầu trời này. Mọi người Viên pha lê cầu vồng đang ở phía trước, tôi phải lấy nó. Hãy xem tôi bay lượn trên bầu trời này. Bạn có thể giúp tôi sửa lại con đường được không? Hãy xem tôi bay lượn trên bầu trời này. Viên pha lê cầu vồng đang ở phía trước, tôi phải lấy nó. Hãy xem tôi bay lượn trên bầu trời này. Tôi phải có đủ những viên ngọc để đánh bại mụ phù thủy. Hãy xem tôi bay lượn trên bầu trời này. Viên pha lê cầu vồng đang ở phía trước, tôi phải lấy nó. Viên pha lê cầu vồng đang ở
phía trước. Tôi phải lấy nó. Thần chấp ơi, tôi đã tìm thấy 8 viên phan lê cầu vồng. Cảm ơn bạn đã mang cho tôi những viên phan lê cầu vồng. Viên ngọc sức mạnh này là món quà dành cho bạn. Wow, ngọc phía trước, tôi đã lấy được nó rồi. Wow, chỉ còn lại một viên ngọc. Hãy đi tìm nó. Bạn có thể giúp tôi sửa lại con đường được không? Bạn có thể giúp tôi sửa lại con đường được không? À, tôi sắp bị lửa thiêu cháy rồi. Tôi phải tìm cách ngăn ngọn lửa lại. Bạn có thể giúp tôi sửa lại con đường được không? Bạn có thể giúp tôi sửa lại con đường được không? Bạn có thể giúp tôi sửa lại con đường được không? Bạn có thể giúp tôi sửa lại con đường được không? Bạn có thể giúp tôi sửa lại con đường được không? Haha, hãy xem tôi bay lượn trên bầu trời này. Wow, hãy tới và phiêu lưu cùng tôi.
xem tôi bay lượn trên bầu trời này. À, nguy hiểm quá, tôi suýt ngã xuống. Wow, hãy tới và phiêu lưu cùng tôi. Wow, hãy tới và phiêu lưu cùng tôi. Wow, hãy tới và phiêu lưu cùng tôi. Wow, hãy tới và... À, nguy hiểm quá, tôi suýt ngã xuống. Wow, hãy tới và phiêu lưu cùng tôi. Wow, hãy tới và phiêu lưu cùng tôi. Ha ha, hãy xem tôi bay lượn trên bầu trời này. À, nguy hiểm quá, tôi suýt ngã xuống. Wow, hãy tới và phiêu lưu cùng tôi. Wow, hãy tới và phiêu lưu cùng tôi. Wow, hãy tới và phiêu lưu cùng tôi.
thể giúp tôi sửa lại con đường được không? Hãy xem tôi bay lượn trên bầu trời này. Thần gió ơi, ngài có thể cho tôi mượn viên ngọc sức mạnh để đánh bại một phù thủy được không? Tôi thực sự muốn giúp bạn, nhưng một phù thủy đã phủ phép lên viên ngọc sức mạnh của tôi. Bạn có thể mang cho tôi đá thần bí cầu vồng để hóa giải phép thuật được không? Tất nhiên, tôi chắc chắn có thể giúp ngài tìm những viên đá thần bí. Hãy tới và phiêu lưu cùng tôi. Mây sẽ bị gió thổi đi. Đó là đá thần bí của thần gió. Chúng ta hãy tìm cách lấy nó. Tôi phải có đủ. Mây có thể trôi lơ lửng trên bầu trời. Đó là đá thần bí của thần gió. Chúng ta hãy tìm cách lấy nó. Bạn có thể giúp tôi sửa lại con đường được không? Đó là đá thần bí của thần gió. Chúng ta hãy
sức mạnh, hãy cho tôi năng lượng, tấn công